Xin chào các bác. Sau đó Tiến mình giới thiệu với các bác cái mẫu pin 12V dành cho máy khoan pin 12V như thế này. Đấy. Cái chân của nó là chân tam giác nhá. Đấy. Cái này thì có thể sử dụng được hai cổng sạc, đó là cổng sạc cốc để mình cắm cái quả pin này vào này, và cổng sạc thứ hai là cổng sạc kim. Các bác có thể cắm cái chân sạc pin 12V sạc kim vào đây nhá để sạc nhá. Đấy. Pin thì rất ok này. Đấy, nắp cho những máy này, máy sử dụng pin 12V nó rất là vừa vặn, chạy rất là mạnh mẽ nhá. Đấy, ok nhá. Cảm ơn các bác nha.